được chứ chơi luôn. Chỗ đâu chơi anh? Em lấy mấy cái ghế này thu lại cho ra ngồi cho chơi. Trời ơi, đứng này không chơi không tiền. Rồi xuống lỗ luôn rồi, số 7. Ở đây nhiều dép lắm luôn. Lấy lại mấy ghế để nghe coi ca sĩ nhạc sĩ nó đứng chơi với trời. Thôi chị em ngồi đây nha. Em ngồi đây nha. Chơi cho nó vui, chết mà lo gì. Em đứng luôn, ta đứng chơi. Em tối giờ vui thôi, cấm cửa là được nhưng mà đi đâu? Hôm nay là hết năm rồi, có ai chửi được đâu, ăn sao rồi, trời. Chọn à, dạ. Cần cái trống qua lên. Em không nghe. Cái gì? Thấy anh chưa?